Hello tất cả mọi người, lại là mình đây, mình là LK đây. Tiếp tục với con game UFC thì trong server 211, 221 này thì cái này là cuối ngày em ơi. Thì đã mình nạp thêm 100k là 240 rồi. Từ mình sẽ nạp vô mình mua siêu đền nha anh em. Nạp vô mua siêu đền em ơi. Mua siêu đền để nâng con Sabi lên, mình có chỉ anh em cách lấy giá tối thượng đó anh em. Thì mình sẽ nâng siêu đền lấy Sabi nha. Lấy Shopee lên để mình kiếm vé nha anh em, kiếm vé xong để siêu đền đó có gì để mình nâng cấp đền là mình sẽ mình nâng tạm con Shopee Alonso để mình chơi, vượt qua cái 7 ngày đầu ấy, anh em. Xong đó mình sẽ tách nó ra để mình nâng con dắt tam nha. Đó, chơi tạm con đó đi thì để cấp đền lên các anh em ơi. Đây là ngày đầu nè, mình sẽ bữa nay mình sẽ ăn 30k nha em ơi. Mình sẽ nạp cố ăn tiêu 70k luôn anh em. Thì xưa đền đây là 3 ngày 6 là được một con 3 ếch thì được khoảng 30 vé anh em ơi, 30 vé đó. Thì cuối ngày nó cũng có nhiêu đây thôi, vượt ải xong năng lực chiến vượt ải ra anh em. Thì ngày đầu nó vậy thôi. Để rồi mình quay vé tối thượng thử coi nó hơn anh em ơi.
Quay tối thượng chán chẳng muốn nói lên em ơi. Quay cái này cũng đen nữa. Tiêu xong anh em ơi, năng lực chiến thôi. Vậy thì sắp xuất hiện boss anh em, mình dự đoán sẽ xuất hiện thành phần nạp nhiều nha anh em. Đó, mình top 1 mình sẽ giữ không được lâu đâu anh em ơi. Hiện tại thì mình đang top 1 nhưng mà cũng không nạp thì không giữ được đâu anh em, nên mình không có ý định để mình đua nha. Nào có ý định đua thì mình sẽ đua nha anh em, trừ khi cái thằng top 1 nó thấy ghét quá anh em ơi. Mình đua thì đua được đó, nhưng mình không thích đua anh em ơi. Mình để mình chơi chay quen rồi nên là ít nạp lắm anh em. Gán quay trứng kiếm con lót anh em ơi. Kiếm con giòn đang nâng con Bruno lên 3S anh em. Nâng con Bruno lên 3S là có chăn chuyền anh em. Nó đen vãi. Cái này là mình tua lên F2 đó anh em ơi, chứ thời gian hiện thực thì nó chậm lắm anh em, quay này lâu lắm. Thì mình gắn vượt ải để mình tiêu hết số thể lực này, sẵn là mình sẽ quay nha.
cũng cuối ngày anh em ơi, thì mình đã tiêu hết thời lực rồi để có gì sáng mai mình sẽ quay clip quay trứng và triệu hồi Bruno 3S lên cho anh em xem nha. Thì hẹn gặp lại anh em trong ngày thứ hai nha. Đây là mình sẽ đặt tiêu đề là hăng 2, ngày 2 hăng 1 đi anh em ơi. Tại vì cái này cũng cuối ngày 1 rồi, nhưng mà hôm qua không có đăng nên thôi. Này, hẹn gặp lại anh em trong những clip tiếp theo. Bye bye anh em.